Tin mừng theo Thánh Gioan. Khi ấy Đức Giêsu nói với người Do Thái rằng: chiên của tôi thì nghe tiếng tôi biết chúng và chúng theo tôi ban cho chúng sự sống đời đời, không bao giờ chúng phải diệt vong, và không ai cướp được chúng khỏi tay tôi. Cha tôi, đấng đã ban chúng cho tôi, thì lớn hơn tất cả, và không ai cướp được chúng khỏi tay Chúa Cha. Tôi và Chúa Cha là một. Mục tử và chiên. Hình minh họa trang bìa sách Toát yếu giáo lý Hội Thánh Công giáo, mô phỏng bức khắc trên mộ đá trong hang tọa đạo Domitilla ở Roma vào cuối thế kỷ thứ 3. Vị mục tử ngồi dưới bóng cây cổ thụ, đang thổi sáo du dương, tay cầm cây gậy, và cạnh bên là con chiên nhỏ. Hình ảnh đó gợi ý cho toàn bộ cảm thức của cuốn Toát yếu giáo lý. Đó là Đức Kitô, người mục tử nhân lành, sẽ dẫn đưa và bảo vệ người tín hữu, con chiên, bằng quyền năng của người, cây gậy. Lôi cuốn họ bằng khúc nhạc du dương của chân lý, sáo bè, ru họ nằm nghỉ ngơi dưới bóng cây sự sống, là cây thánh giá cứu độ người dùng để mở cửa thiên đàng. Đức Giêsu đã dùng hình ảnh người mục tử nhân lành đang chăm sóc và hướng dẫn đoàn chiên để nói về mình. Chúng ta tự hỏi, tại sao chiên lại nghe và theo người mục tử mà không nghe và theo người lạ hay kẻ trộm? Chính vì đàn chiên đã cảm nhận được tình yêu thương đậm đà mà người mục tử dành cho chúng. Thực vậy, Đức Giêsu mời gọi mọi người lắng nghe tiếng người. Chỉ có tiếng của người là đáng tin cậy, vì người từ Thiên Chúa mà đến. Chính tiếng đó sẽ quy tụ và hướng dẫn, bảo vệ hành trình của chúng ta hướng về Thiên Chúa. Chiên trong bài tin mừng chỉ các Kitô hữu là con cái Thiên Chúa. Thiên Chúa đã yêu thương nhân loại đến nỗi sẵn sàng hy sinh người con duy nhất của mình cho con người. Vì thế, Thiên Chúa không bỏ rơi con người, và Đức Giêsu đã lập ra chức linh mục để chăm sóc đàn chiên còn tại thế. Hôm nay, ngày thế giới cầu nguyện cho ơn Thiên Triệu, chúng ta cùng hiệp lời cầu xin Thiên Chúa ban cho giáo hội có nhiều mục tử nhân lành, những mục tử sống hết mình vì đoàn chiên như Đức Giêsu. Chúng ta cũng xin Thiên Chúa biến đổi hoặc cất đi khỏi giáo hội những mục tử giả hiệu mà Đức Giêsu ví như kẻ chăn chiên thuê, chỉ biết nghĩ đến mình, nghĩ đến sự an toàn, quyền lợi hay hạnh phúc của mình, chỉ biết rút ra những lợi lộc từ đàn chiên mà không bận tâm đến quyền lợi hay hạnh phúc của đàn chiên. Phần chúng ta là chiên của Chúa, hãy lắng nghe và bước theo người qua giáo hội, qua những vị mục tử Thiên Chúa tuyển chọn và thánh hiến. Lạy Chúa, xin ban cho giáo hội có thêm nhiều mục tử dám yêu hết mình, dám sống hết tình cho Ngài và cho đàn chiên Ngài trao phó. Amen.